Nhiệm vụ của nhóm thực sự là gì? Tập 5 của Thành phố Chết sẽ cho bạn câu trả lời. Nhóm của Maggie, trong lúc bị bầy xác sống truy đuổi, đã buộc phải liều mạng chui xuống hệ thống cống ngầm ngay từ đầu thành phố. Nơi đây từng là địa ngục khi dịch bệnh bùng phát. Để kéo dài thời gian rút lui, quân đội đã ném toàn bộ xác chết xuống cống rãnh. Nếu không bị dồn vào đường cùng, Maggie và những người khác tuyệt đối sẽ không bao giờ chọn đi qua đây. Họ không chỉ phải len lỏi giữa vô số thây ma ngủ đông khắp nơi, mà còn phải chịu đựng mùi hôi thối kinh khủng trong không gian chật hẹp đến nghẹt thở. Tommy dường như khá quen thuộc với nơi này, nhắc mọi người phải cẩn thận, bởi khí mê tan tích tụ lâu ngày có thể gây ảo giác. Đi chưa được bao xa, cả nhóm phát hiện trên tường phủ đầy một lớp sáp dày đặc. Không nghi ngờ gì nữa, thứ này đã hình thành theo thời gian dài. Tommy không muốn ở lại đây thêm một giây nào nữa, lập tức thúc giục mọi người tiếp tục di chuyển. Khi đi ngang qua một khoảng không rộng lớn, vài chiếc vòng sắt khổng lồ thu hút sự chú ý của cả nhóm. Khi họ quan sát xung quanh, Tommy lại lặng lẽ đi ra phía sau, cúi xuống tìm thứ gì đó. Không lâu sau, trên tay hắn xuất hiện vài chiếc mặt nạ dưỡng khí, thật quá may mắn. Bởi trong bầu không khí đặc quánh của cống ngầm, những chiếc mặt nạ này gần như là thứ cứu mạng duy nhất. Nhưng Maggie thấy không ổn, mọi chuyện quá trùng hợp. Trong khi đó, Eva vẫn chìm trong nỗi đau mất đi đồng đội. Cô không thể hiểu nổi vì sao bọn cướp lại biết trước kế hoạch tấn công, thậm chí còn chuẩn bị sẵn bẫy chỉ để chờ họ lao vào. Và rồi Maggie chợt nhận ra tất cả, toàn bộ kế hoạch đều do Tommy sắp đặt, chính hắn là kẻ đã báo tin cho Krat. Cả những chiếc mặt nạ dưỡng khí này cũng là thứ hắn mang theo từ trước. Tommy thoáng sững người. Tôi đâu có điên đến mức để người mình yêu rơi vào tay kẻ thù. Nhưng Maggie hoàn toàn không tin. Cô khẳng định Tommy đã bí mật giao kèo với Krat, bởi chính mắt cô nhìn thấy hắn lấy mặt nạ từ trong ba lô, rồi nói dối rằng tìm được chúng dưới cống. Ánh mắt Eva dần trở nên mất mát, bởi dù có ngốc đến đâu, mọi người cũng hiểu rằng số mặt nạ này chính là lối thoát mà Tommy đã chuẩn bị từ trước. Tommy không biện hộ nữa, mọi thứ hắn làm đều chỉ vì muốn Eva có được một nơi an toàn để sống. Eva hoàn toàn sụp đổ, cô quay người bỏ đi, không nói thêm một lời. Tommy tức giận đến run cả người. Hắn thật sự muốn giết Maggie ngay tại chỗ, nhưng cuối cùng vẫn cố nhẫn nhịn, một mình đi lên phía trước dò đường. Không lâu sau, họ lại gặp rắc rối mới. Lối đi phía trước đã bị vô số thi thể chặn kín. Tommy không nói gì, lập tức khuân vác di rời thi thể. Maggie định tiến tới giúp đỡ, nhưng tầm nhìn cô bỗng trở nên mờ đi. Có lẽ vì đã hít quá nhiều khí mê tan. Tommy ra hiệu cho mọi người nghỉ ngơi, rồi hắn kể ra toàn bộ sự thật. Từ rất lâu trước đó, bọn Krat đã bí mật tiếp cận Tommy. Chỉ cần hắn dẫn nhóm của Maggie đến đấu trường, Krat sẽ cung cấp cho hắn một con thuyền để rời khỏi thành phố chết cùng Eva, đi bất cứ nơi nào an toàn, bắt đầu lại cuộc đời mới. Cho dù Krat không giữ lời, Tommy vẫn không cảm thấy mình làm sai. Vì Eva, hắn có thể làm bất cứ điều gì. Đúng lúc ấy, từ phía xa đột nhiên vang lên tiếng gào của xác sống. Eva đã bị thây ma trong đống thi thể cuốn lấy. Tommy lập tức lao tới, nhưng lại vô tình trượt chân ngã vào đống xác chết. Tiếng động quá lớn khiến bầy thây ma vốn đang ngủ đông bắt đầu thức tỉnh. Maggie phản ứng cực nhanh, liên tục tiêu diệt xác sống xung quanh. Nhưng khi mọi thứ dần yên tĩnh trở lại, Eva đã bị cắn nát gần nửa cơ thể. Tommy toàn thân bê bết máu, tuyệt vọng gọi tên người mình yêu. Đáng tiếc, một lát sau hắn đã không còn thở nữa. Gương mặt Maggie đầy cay đắng. Cuối cùng cô cũng hiểu, trong cái thế giới đầy xác sống này, đôi khi con người phản bội lẫn nhau chỉ đơn giản vì muốn sống sót. Bởi chẳng ai biết được liệu mình có thể sống đến giây tiếp theo hay không. Mang theo sự mệt mỏi và đau đớn, Maggie nhanh chóng dẫn Nini tiếp tục tiến về phía trước. Cuối cùng, cả hai cũng có cơ hội ở riêng với nhau. Maggie cố giải thích lý do cô đốt con búp bê khủng long. Bởi Negan chính là chìa khóa để đối phó với Krat. Nếu Negan biết đến sự tồn tại của con búp bê, hắn chắc chắn sẽ đưa Nini rời khỏi nơi này ngay lập tức. Dù Nini không biểu hiện gì, nhưng gánh nặng trong lòng Maggie cũng được buông xuống. Thế nhưng, ngay khi chuẩn bị rời khỏi đường hầm, cả hai phát hiện phía trước bị vô số xác chết chặn kín lối đi. Muốn ra ngoài, họ buộc phải bước qua đống thi thể đó. Maggie hít sâu một hơi, dặn Nini chú ý dưới chân vì nơi này cực kỳ nguy hiểm. Nhưng chính cô lại vô tình dẫm vào bụng một xác chết. Âm thanh vang lên trong không gian yên tĩnh đặc biệt chói tai. Quả nhiên, một xác sống đang ngủ yên lập tức thức tỉnh. Maggie hét lớn bảo Nini chạy trước, còn bản thân thì cố rút chân ra khỏi đống xác chết. Nhưng thứ vừa bò dậy lại là quái vật được ghép từ nhiều thi thể khác nhau, tốc độ cũng nhanh hơn bình thường. Ngay khi Maggie vừa thoát ra, con quái vật cũng lao tới. Cô chỉ còn cách liều mạng chống trả, dùng dao găm đâm thẳng vào đầu nó, tiêu diệt tại chỗ. Cuối cùng, Maggie vẫn vượt qua được nhờ bản lĩnh của mình. Nhưng Nini đã biến mất. Maggie chỉ có thể đi theo con đường duy nhất phía trước, bất ngờ nhìn thấy vài dòng chữ máu hiện trên tường, kẻ nói dối. Do chính Nini để lại. Thì ra suốt khoảng thời gian vừa rồi, cô bé chưa từng tin tưởng Maggie. Tất cả biểu hiện trước đó chỉ là giả vờ. Quả nhiên không hổ là con nuôi của Negan. Trong khi đó, Negan hoàn toàn không biết Nini đã đến thành phố chết. Hắn vẫn đang hối hận vì hành động bốc đồng trước đó. Không thể tưởng tượng, sau khi cứu Nick khỏi tay Krat, Negan lại lập tức bị chính người mình cứu chĩa súng vào đầu. Bởi nhiệm vụ của Nick vẫn chưa kết thúc, hắn phải bắt tội phạm truy nã Negan áp giải về Babylon để xét xử. Negan cố giải thích rằng bản thân trở thành tội phạm truy nã cũng chỉ là bất đắc dĩ. Vị thẩm phán mà hắn giết cùng những kẻ đi theo ông ta suýt nữa đã sát hại vợ hắn. Bọn chúng cũng là những kẻ tàn bạo. Trong cái thế giới hậu tận thế này, muốn sống sót, con người chỉ còn cách tự bảo vệ an toàn cho bản thân bằng mọi giá. Nếu không, người chết sẽ là chính mình.
nhưng Nick sẽ không bị mê hoặc bởi những lời nói của Negan. Hắn vẫn ép Negan tiếp tục di chuyển về phía bến tàu. Ngược lại, Negan lại vô cùng bình tĩnh, bộ dạng tự tin. Hắn nói Nick quá ngây thơ. Grodd chắc chắn đã động tay vào chiếc thuyền ở bến cảng từ lâu rồi. Đúng lúc đó, cuối con phố bắt đầu xuất hiện vô số xác sống kéo tới. Negan và Nick bị thương ở chân buộc phải đổi hướng khác. Cả hai trông rất căng thẳng. Ai ngờ số lượng xác sống nhiều đến mức cả hai hoàn toàn không thể xử lý nổi. Trong lúc hoảng loạn, họ dần bị ép sâu vào bên trong cho đến khi rơi vào ngõ cụt. Negan cố hết sức phá tung cánh cửa sắt, mở đường đi vào nhà. Sau khi chặn đám xác sống bên ngoài, Negan và Nick bắt đầu khám phá căn phòng. Nhưng chưa đi được vài bước, họ đã nhìn thấy một bức tường sắt treo kín búp bê và đám xác sống ngoài cửa sổ. Có thể thấy những người từng sống ở đây đã tuyệt vọng đến mức nào. Khi đi sâu hơn vào bên trong, họ phát hiện một thi thể không đầu bị trói chặt trên ghế. Có lẽ lúc đầu, người thân của anh ta không thể chấp nhận sự thật nên cuối cùng chỉ còn cách tự tay tiêu diệt người mình yêu thương. Khoảnh khắc ấy, Nick chợt nhớ tới em trai mình, người đã tự kết liễu cuộc đời trong chính căn nhà của họ. Hoàn cảnh gần như giống hệt, Nick không khỏi cảm thấy đau đớn. Còn Negan trong lúc vô tình phát hiện một xác sống đang đi qua hành lang. Mắt hắn đảo quanh, bảo Nick đã đến lúc phải đi rồi. Khi đi qua một góc khuất, Negan đột nhiên túm lấy một xác sống rồi đẩy thẳng về phía Nick. Còn Negan đã quay đầu bỏ chạy một mình, nhưng lại phát hiện cánh cửa ghép bằng ván gỗ đã bị khóa chặt. Một mũi tên sắc bén bay tới, thì ra Nick đã thoát được khỏi xác sống mà đuổi theo. Nếu mũi tên lệch vài cm, có lẽ Negan đã xuống gặp Diêm Vương từ lâu rồi. Nhìn Nick gần như kiệt sức, Negan chỉ biết mệt mỏi thở dài. Cuối cùng, hắn vẫn quay lại giúp Nick thoát thân. Không lâu sau, cả hai đi tới một chiếc xe buýt trường học bỏ hoang. Negan cậy cửa xe rồi thành thạo tìm được một hộp thuốc y tế. Có vẻ lần này hắn thật sự định làm người tốt đến cùng, giúp Nick băng bó vết thương ở chân. Nick vừa định mở miệng cảm ơn, Negan đã lập tức ngắt lời, hắn làm vậy chỉ vì không muốn Nick chết ở đây, rồi lại có thêm cả đống cảnh sát kéo tới tìm tôi thôi. Nick cũng dần nhận ra Negan hoàn toàn không kinh khủng như trên lệnh truy nã. Rồi chợt nhớ tới người em trai đã mất và lần đầu tiên hắn hiểu rằng trên đời này không phải mọi thứ đều chỉ có trắng và đen. Điển hình như Negan, nếu so với thủ lĩnh bọn cướp Grodd thì tên đó mới là sự tồn tại hung ác. Lúc này, Grodd đang đến một rạp hát với vẻ mặt đầy thất vọng. Bên trong vang lên tiếng cười khoái trá của đám cướp. Thì ra bọn chúng không chỉ có một căn cứ trong đấu trường. Grodd không để ý, lập tức đi thẳng vào căn cứ bí mật. Điều kỳ lạ là tên cướp thô bạo này bỗng trở nên lịch sự hơn hẳn, bởi trong căn phòng ấy đang có một người phụ nữ bí ẩn sang trọng. Đứng trước bà ta, Grodd chẳng khác gì một đứa trẻ phạm sai lầm, giải thích lý do chưa giết Negan. Sau đó, Grodd lấy ra huy hiệu chấp pháp của Nick với vẻ đầy tự hào. Hắn đoán đúng, cảnh sát Babylon thật sự đã tiến vào thành phố chết. Mục tiêu của bọn chúng là lôi kéo toàn bộ luật pháp cùng hệ thống quản lý cũ đến nơi này để giành quyền kiểm soát. Người phụ nữ tức giận ra lệnh đi bắt Nick ngay. Không ngờ rằng một đám cướp tàn nhẫn lại phải cúi đầu kính sợ một bà già bí ẩn như vậy. Trong khi đó, Maggie vẫn đang bò qua hệ thống cống ngầm. Ảnh hưởng của khí metan ngày càng nặng khiến đầu óc cô quay cuồng dữ dội. Maggie nghiến chặt răng, dùng chút sức lực cuối cùng bò ra khỏi miệng cống rồi ngất lịm ngay lập tức. Còn lúc này, Nini đã một mình đi ra ngoài đường phố. Cô bé nhớ rất rõ điều Negan từng dạy, chỉ cần bắn pháo sáng, dù ở đâu chú cũng sẽ tìm thấy cháu. Nhưng Nini không hề biết rằng ánh sáng giữa màn đêm u ám này chẳng khác gì ngọn đèn dẫn quỷ. Nó sẽ thu hút tất cả những thứ kinh khủng nhất kéo tới. Nhưng Negan đúng là không khiến người khác thất vọng. Chỉ trong chốc lát, hắn đã tìm được Nini. Nhìn thấy con gái nuôi, Negan vô cùng xúc động, nhưng cũng không khỏi trách cô bé tại sao lại đến đây. Nini chưa kịp trả lời thì Maggie chạy tới nói cô bé chỉ muốn tìm Negan. Nhưng hắn thì tức muốn bốc khói, cháu điên rồi à? Đây là thành phố chết đấy. Bỗng xung quanh bắt đầu vang lên tiếng bước chân của xác sống. Nick vội nói hắn sẽ đưa Nini rời đi. Ai cũng bất ngờ, Nini lại lao tới ôm chặt lấy Negan, ý là mình không đi đâu cả. Negan im lặng rất lâu rồi lạnh giọng nói, hãy rời khỏi đây, chú sẽ giúp Maggie cứu con trai. Nini chưa bao giờ nói chuyện, đột nhiên mở miệng, nhưng Negan lập tức cắt ngang. Giờ không phải lúc cãi nhau. Thấy cô bé vẫn không chịu rời đi, Negan quyết định nói ra bí mật kinh hoàng nhất. Chính hắn là người đã giết bố ruột của Nini. Vì cảm giác tội lỗi, hắn mới nhận nuôi cô bé. Nini hoàn toàn chết lặng. Cô bé không thể tin. Trong cơn tuyệt vọng, Nini quay người bỏ chạy. Negan chỉ có thể đứng im. Ánh mắt hắn đầy cay đắng. Bởi vì đây là cách duy nhất buộc cô bé rời đi. Nếu tiếp tục ở lại nơi này, Nini chắc chắn không thể sống nổi quá 3 ngày. Sau đó, Negan quyết định thực hiện lời hứa với Maggie, giúp cô cứu con trai mình. Nếu biết hắn sẽ lựa chọn như vậy từ đầu, có lẽ cô đã không vì con búp bê khủng long mà khiến mọi chuyện trở nên phức tạp đến thế. Kể từ ngày gặp lại, Negan luôn khiến Maggie cảm thấy mâu thuẫn. Có lẽ hắn thật sự đã thay đổi. Hoặc cũng có thể từ trước đến nay cô chưa từng hiểu con người thật của hắn. Mục tiêu của cả hai bây giờ chỉ còn lại một, Grodd. Nhưng vì bọn cướp đã rời khỏi đấu trường từ lâu, họ chỉ còn cách âm thầm quan sát xung quanh để tìm dấu vết. Tiếng động cơ bên dưới bất ngờ phá tan bầu không khí im lặng. Negan và Maggie tinh thần lập tức phấn chấn, chạy lên cao quan sát. Từ xa, một chiếc xe đang lao đến tòa nhà đang bốc khói. Negan không hề do dự, lập tức đi theo. Khoảng nửa ngày sau, cả hai cuối cùng cũng tới nơi. Negan không thể không thừa nhận, Maggie luôn đúng, đây giống như một nhà máy bỏ hoang. Dù không nhìn thấy ai, nhưng Negan cảm nhận có gì đó không ổn.
bởi Maggie quá bình tĩnh, hoàn toàn không giống một người mẹ sắp được gặp lại con trai. Maggie bất ngờ dừng bước, sau vài giây đấu tranh nội tâm, cô trực tiếp rút dao găm lao về phía Negan. May là hắn đã chuẩn bị từ trước, lập tức né sang một bên rồi đẩy Maggie ngã xuống, quay đầu bỏ chạy. Lúc này, Negan gần như đã đoán ra toàn bộ ý đồ của Maggie. Hắn không muốn tiếp tục ở cạnh cô nữa mà chạy đi tìm lối thoát, tránh đám thây ma. Nhưng Maggie vẫn điên cuồng truy đuổi phía sau, cuối cùng dồn Negan vào góc chết trên tầng 2. Phía dưới là hàng loạt xác sống đang gào rú điên loạn. Maggie không chút do dự, liên tục vung dao chém tới. Negan chịu hết nổi, đau đớn đá Maggie bay xuống, sau đó rút dao ra, trực tiếp nhảy xuống, cuối cùng cũng thành công khống chế được Maggie. Negan đã hiểu ra tất cả, hóa ra Maggie đã bí mật thỏa thuận với Krat, mục đích duy nhất là dùng Negan để đổi lấy con trai mình. Kế hoạch đầu tiên cùng nhau chống lại bọn cướp chỉ là cái cớ để dụ Negan đến tòa nhà bốc khói rồi giao hắn cho Krat. Lúc này, Negan thực sự thất vọng về Maggie, bởi nếu hai người thật lòng hợp tác, có lẽ họ đã đủ sức giết chết Krat và lật tung cả thành phố chết. Nhưng sâu trong lòng Maggie, cô vẫn chưa từng buông bỏ được mối thù năm xưa, kẻ đã giết chồng mình. Nỗi ám ảnh ấy đã ăn sâu vào tâm trí cô. Cho dù Negan có thay đổi, thậm chí hy sinh nhiều đến đâu cũng không đủ để bù đắp. Khi bọn cướp xuất hiện hùng hổ, ánh mắt Negan âm u đến đáng sợ. Nhìn như tùy ý xoay người, Maggie nhân cơ hội kề dao vào cổ Negan. Người đắc ý nhất lúc này chính là Krat. Hắn như một đứa trẻ vừa khoe chiến tích với thần tượng của mình. Krat kể lại toàn bộ quá trình ép Maggie hợp tác, thậm chí còn vô cùng tự hào vì cuối cùng cũng bắt được người đại ca năm xưa. Khuôn mặt Maggie đầy phẫn nộ. Negan nhìn thẳng vào mắt cô, hy vọng sẽ nhìn thấy chút hối hận nào đó. Không lâu sau, cả nhóm tới một căn biệt thự bỏ hoang. Con trai Maggie đang bị giam giữ tại đây. Lần này, Krat thật sự giữ lời, thật sự muốn thả cậu bé ra. Negan biết rõ một khi rơi vào tay Krat, bản thân chắc chắn sẽ không có kết cục tốt đẹp nên nói với Maggie, hãy chăm sóc tốt cho Nini giúp tôi. Rồi hắn bước về phía chiếc lồng giam. Khi đi ngang qua con trai Maggie, hắn nói, rất vui được gặp cháu. Sau đó bị bọn cướp cưỡng ép dẫn đi. Maggie lúc này hoàn toàn chìm trong cảm giác vui mừng khi gặp lại con trai. Nhưng điều trớ trêu là cậu bé lại chẳng hề tỏ ra biết ơn, thậm chí còn lạnh lùng nói rằng mình sống ở đây rất tốt, không cần mẹ tới cứu. Maggie biết rằng đó chỉ là lời nói lẫy. Sau nhiều lần gặng hỏi, cô mới biết nguyên nhân thật sự. Cậu bé không thể chấp nhận việc Maggie đi cùng Negan, kẻ thù lớn nhất của gia đình họ. Maggie nghẹn lời, bởi có lẽ chỉ mình cô mới hiểu cảm giác mâu thuẫn ấy. Trong khi đó, Nick đã giữ đúng lời hứa với Negan. Sau khi rời khỏi thành phố chết cùng Nini, anh đưa cô bé tới một cộng đồng mới an toàn hơn để sinh sống. Còn bản thân thì quay về Babylon khôi phục chức vụ. Đối mặt với cấp trên, Nick không còn như trước, nói dối rằng chính mình đã bắn chết Negan. Mục đích là để các cơ quan thực thi pháp luật ngừng truy đuổi hắn. Bởi sau tất cả những gì cùng trải qua ở thành phố chết, Nick hiểu rằng Negan không phải con quái vật như lời đồn. Nhưng điều những kẻ lãnh đạo Babylon quan tâm lại hoàn toàn khác, chính là nguồn nhiên liệu metan khổng lồ trong thành phố chết. Bởi sau tận thế, ethanol từ ngô đã không còn đủ để duy trì mọi phương tiện và máy móc. Nếu kiểm soát được nguồn metan vô tận kia, họ gần như sẽ nắm quyền kiểm soát tương lai cả thành phố chết. Trong lúc đó, Negan cũng nhận ra một điều kỳ lạ. Krat không hề muốn giết hắn, ngược lại còn có phần quá nhiệt tình và kính trọng. Bởi trong mắt Krat, Negan vẫn luôn là thủ lĩnh vĩ đại nhất. Địa vị hiện tại của hắn phần lớn đều do Negan năm xưa dẫn dắt. Nhiều khi hắn vẫn nghĩ rằng nếu ngày đó mình không giết đứa trẻ kia, có lẽ họ vẫn sẽ luôn đồng hành cùng nhau. Negan chỉ giữ gương mặt lạnh tanh, không nói một lời. Hắn hiểu quá rõ Krat đã trở thành thứ gì. Cho đến khi cả hai bước vào một nhà hát bỏ hoang, Krat mới tiết lộ mình muốn đưa Negan đi gặp một người cực kỳ quan trọng. Nhìn đám lính canh bên ngoài, Negan biết địa vị của người này không hề thấp. Krat còn thản nhiên nói, nếu Negan giống như người cha thì người bên trong chính là mẹ hắn. Và người phụ nữ ấy chính là Dama, kẻ thực sự thao túng mọi thứ phía sau thành phố chết. Nhưng điều khiến Negan hoàn toàn không ngạc nhiên khi gặp bà ta. Thậm chí Dama còn yêu cầu Krat rời đi vì muốn nói chuyện riêng với Negan. Negan hơi tò mò. Một thủ lĩnh như Dama đã tốn bao công sức bắt hắn tới đây, rốt cuộc muốn điều gì? Nhưng thay vì trả lời, Dama chỉ lấy ra huy hiệu của Nick. Ngay từ lần đầu nhìn thấy huy hiệu Babylon, bà ta đã đoán được chính quyền New Babylon sớm muộn cũng sẽ nhắm tới thành phố chết, nơi sở hữu nguồn metan vô tận, một tài nguyên mà không thế lực nào cưỡng lại được. Dù lực lượng của Dama rất mạnh, nhưng bà ta biết mình không thể đối đầu trực diện với cả bộ máy chính quyền Babylon. Trừ khi có một thủ lĩnh đủ điên, đủ liều đứng ra lãnh đạo, và người phù hợp nhất chính là Negan. Nhưng Negan từ chối. Tại sao tôi phải giúp bà? Dama bình tĩnh hứa sẽ cho Negan tất cả quyền lực, địa vị, thậm chí toàn bộ thành phố chết, miễn là hắn đồng ý đứng về phía mình. Sau quả ngọt, Dama lập tức chuyển sang trái đắng. Bà lấy ra một chiếc hộp gỗ tinh xảo. Khi mở ra, bên trong lại là một ngón chân người. Negan lập tức biến sắc, bởi đó chính là ngón chân của con trai Maggie. Thì ra Dama đã điều tra Negan từ rất lâu trước đó. Bà ta biết rõ mối thù giữa Maggie và Negan, cũng biết chắc rằng vì cậu bé, Negan nhất định sẽ xuất hiện ở đây. Và nếu hắn không hợp tác, Dama sẽ tiếp tục cắt từng bộ phận khác của cậu bé bất cứ lúc nào. Trong lúc ấy, Maggie lặng lẽ bước vào căn phòng nơi Nini đang ngủ, đặt con khủng long đồ chơi xuống cạnh cô bé. Hóa ra trước đây Maggie chưa từng đốt nó, và bây giờ cô cũng không quên lời nhờ vả của Negan, chăm sóc Nini như con ruột. Sau đó, Maggie đi tới phòng của con trai mình. Sau nhiều ngày suy nghĩ,
cô cũng nhận ra sai lầm lớn nhất của bản thân. Cô đã để thù hận che mờ tất cả. Giờ đây, khi con trai và Nini đều đã an toàn, Maggie quyết định quay lại thành phố chết để giúp Negan. Bởi cô biết mình đã nợ hắn quá nhiều, ngay cả cái chết cũng không tiếc. Cùng lúc đó, Negan nhìn người phụ nữ đang thao túng mình bằng ánh mắt lạnh lẽo như muốn giết người. Nếu nhìn kỹ sẽ thấy, hắn và Maggie thật ra rất giống nhau, đều bị thù hận nuốt chửng và sẵn sàng làm mọi thứ để bảo vệ điều quan trọng nhất. Và đó cũng là toàn bộ nội dung sơ lược mùa 1. Nhiệm vụ giải cứu Henry ở tập cuối đã kết thúc. Có lẽ trong phần tiếp theo, Negan và Maggie sẽ tiếp tục hợp tác để đối đầu với hai thế lực lớn, Dama và New Babylon. Nếu câu chuyện phát triển theo hướng này thì mối thù năm xưa giữa họ rất có thể sẽ dần được xóa nhòa. Bởi sau cả một mùa đồng hành, hai con người từng xem nhau như kẻ thù đã xóa bỏ rào cản. Và trong trận chiến sinh tử tiếp theo, việc xuất hiện những cảm xúc đặc biệt giữa họ là điều đương nhiên. Dù sao đi nữa, rất khó để hoàn toàn vô cảm với một người sẵn sàng hy sinh tất cả để cứu con trai mình. Đặc biệt là khi Negan đã biết Maggie lừa dối và lợi dụng hắn nhưng cuối cùng vẫn lựa chọn hy sinh vô điều kiện. Chỉ cần trái tim không làm bằng sắt rồi cũng sẽ có ngày bị cảm hóa. Được rồi, phim đến đây là kết thúc. Nếu mọi người thích video này, đừng quên like và để lại cảm nhận dưới phần bình luận để cùng nhau thảo luận về mùa tiếp theo của Thành phố Chết. Hẹn gặp lại ở video sau.